Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh khoai mì. Bánh khoai mì ngon, dễ, đơn giản, nhanh, gọn lẹ ngay tại nhà. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây phần đầu tiên mình có dùng 2 củ khoai mì khoảng 700g, tính luôn cái phần vỏ khoai. Sau mời các bạn gọt cho nó sạch vỏ ha, rửa sạch, ngâm nước khoảng 1 tiếng đồng hồ. Mình sẽ gọt lấy cái cọng chỉ sơ ở giữa bỏ đi. Các bạn có thể mài nhỏ. Ở đây thì mình sẽ xắt ra nhỏ nhỏ như nè, cho vào cối xay cho nó nhanh. Phần khoai này mình sẽ dùng cái cối sinh tố để xay. Xay thì các bạn cho nước vô, mình xay cho nó nhanh mịn rồi chút nữa mình sẽ lọc qua cái túi vải. Phần khoai mì các bạn vắt cho nó khô nước luôn ha. Cái phần nước này thì để nửa tiếng cho nó lắng tinh bột. Sau nửa tiếng thì mình chắc cái nước ở trên bỏ đi nè. Cái phần ở bên dưới chính là tinh bột của củ khoai mì. Mình sẽ dùng cái phần tinh bột này ha. Cho hết cái phần khoai mì hồi nãy mình vắt khô vô đây để trộn bột. Bên đây thì mình có đậu xanh, ngâm nước mềm rồi cái nấu cho nó chín. Đậu xanh thì mình dùng ở đây khoảng 50g thôi. Đậu xanh các bạn ngâm nước nở mềm rồi nấu chín thì gần khoảng chén vậy nè. 100g đường, 100g bột mì đa dụng nha, giúp cho cái bánh của mình nó mềm dẻo. Dừa nạo thì mình cũng dùng nửa trái thôi, dừa gám, đừng có dừa khô. 100ml nước cốt dừa lõm. Bên đây là 3 muỗng canh sữa đặc, chút xíu muối. Phần bơ thì mình dùng cái loại bơ thực vật nè. Rồi các bạn sẽ cho muối vô nè. Tiếp theo là đường. Rồi mình sẽ cho phần đậu xanh đã chín vô luôn. Dừa nạo, sữa. Nếu mà các bạn thích cho nó ít ngọt hơn có thể giảm lượng đường lại nha, tại vì trong sữa cũng ngọt Bơ sẽ giúp cho bánh nó thơm hơn. Cho tiếp nước cốt dừa vô. Bột mì đa dụng, nếu mà thích nó dai hơn thì mình dùng bột năng luôn. Còn bột mì thì các bạn nướng lên cái bánh của mình nó có cái độ dai nhưng mà nó dai mềm, ăn nó xốp xốp ngon hơn là bột năng. Trộn đều tất cả lại thì cái hỗn hợp của mình trộn xong nó sẽ đặc sệt chứ nó không có quá lỏng nha. Đặc một chút vậy nào mình nướng lên cái bánh nó ngon. Rồi bây giờ mình bắt đầu đi nướng luôn ha, không có cần phải để lâu đâu. Nhớ quét sơn lớp dầu làm nóng khuôn trước. Mình dùng cái khuôn 4 cái lỗ vậy nè, làm nó cũng nhanh lắm. Còn không có khuôn này thì các bạn dùng cái khuôn bánh khọt mình cho vô từng cái nhỏ nhỏ cũng nhanh luôn. Khuôn này thì mình sẽ làm 2 phần một phần cho nó chín trước ha, xong rồi chút các bạn làm thêm phần ở bên trên mình úp xuống. Dàn cho nó phủ đều cái khuôn vậy nè, chút nó ra cái hình tròn. Mình nướng chút xíu bắt đầu nó chín rồi nè ha, cái phần khoai mì bắt đầu nó khô queo lại rồi nè. Ở dưới thì nó sẽ vàng rồi, sẽ lấy nó ra ha. Và bây giờ cho tiếp cái phần bột ở bên dưới cũng vàng đều ra, và cái mình úp cái phần bánh hồi nãy vô cho nó ra cái khuôn bánh đẹp một chút nữa nó ra 2 lớp bánh. Ở trong chính giữa thì nó phủ đều luôn Cũng làm tương tự những cái bánh còn lại, các bạn cũng dàn mỏng ra. Mình làm 2 phần vậy thì cái bánh của mình nó chín đều. Còn nếu các bạn làm nguyên cái luôn cũng được. Mình nướng thêm một mặt cho nó vàng nữa. 2 mặt bánh nó vàng đều thì lấy bánh ra ha. Có bơ nó thơm lắm. Mình có kết hợp thêm sữa đặc nữa. Bánh của mình nó sẽ mềm dẻo. Rồi bây giờ bánh mình sẽ lấy ra hết. Các bạn nướng tương tự cho đến hết bột. Những cái bánh khoai mì đơn giản mà nhìn rất là bắt mắt và mới lạ nữa. Làm theo kiểu này nó nhanh mà nó còn ngon hơn so với các bạn nướng nguyên cái ổ tròn ở trong cái chảo chống dính luôn. Mình sẽ bẻ ra ha. Ở bên trong có độ mềm dẻo nè. Bánh vẫn còn ấm nóng, dẻo. Mình dùng cái khoai mì này là cái loại khoai mì bột màu vàng nên là nướng lên nó không có bị quá cứng đâu. Nó dẻo mềm, ăn nó ngon hơn. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Bánh thì độ ngọt rất đậm đà, khoai và nó hòa quyện chung với sữa đặc nè, có thêm đậu xanh chín ở bên trong nữa
ăn nó bột bột ngon lắm. Cái công thức này á, thì bánh có độ mềm xốp nè, mà mình ăn nguyên ngày luôn, không có bị khô cứng ha. Đầu tiên á, thì mình chuẩn bị ở đây là 120g bột gạo. Bột gạo thì cái hiệu nào cũng được hết trơn. Bên đây là mình có 80g bột năng, thì hai loại mình dùng là 200g và 100g đường, là bánh nó đậm đà đó. Thêm một cái trứng nữa cho nó ngon nha. Chút xíu muối. Bên đây là muỗng cà phê men khô nha. Men này mình dùng cái loại men ngọt nè, men mà không cần kích hoạt á. 100ml nước cốt dừa, nước cốt ép á, thì nó sẽ béo hơn. 100ml nước lá dứa, mình xay ra từ 5 cái cọng lá dứa tươi cùng với 100ml nước. Rồi bây giờ đập cái trứng gà mình cho vô thau. Các bạn sẽ khuấy sơ cái nha, cho cái trứng này nó tan ra. Không có cần phải đánh đâu, mình chỉ cần khuấy cho nó tan là được rồi. Khuấy vậy thì nó bớt cái độ tanh á. Rồi cho muối vô. Làm bánh hay là nấu chè thì mình cũng phải dằn thêm chút muối, thì cái vị ngọt nó mới đậm đà. Còn các bạn không cho muối á, cái vị ngọt nó sẽ bị lợ lợ á, ăn nó không có ngon đâu. Rồi bây giờ khuấy đều cho đường nó tan ra. Rồi mình cho nước cốt dừa vô ha. Nước lá dứa nè, là tỷ lệ mình dùng là 1 lượng bột, 1 lượng nước luôn á. Hai loại là nó bằng nhau luôn. Khuấy đều lên nữa, rồi cái lấy men cho vô. Men này không cần kích hoạt cho nên là cứ cho vào trực tiếp để trộn mà. Trộn sơ xong rồi các bạn lấy bột cho vô nha. Bột năng nè, khuấy sơ cái cho nó nhanh tan á, rồi cái mình hãy lấy bột gạo mình cho vô, chứ cho vô một lần á thì sợ nó khó tan. Cái bột năng nó giúp cho cái bánh của mình nó dai, còn bột gạo thì có cái độ mềm xốp. Mình trộn đều, bột nó sẽ mịn vậy nè, nó hơi lỏng lỏng nha, chứ nó không có quá đặc đâu. Bây giờ cho nó tan ra đều hết. Xong rồi bây giờ các bạn sẽ đậy lại. Mình sẽ ủ 1 tiếng đồng hồ. Quay trở lại bột tùy theo thời tiết nha, có thể ủ từ 1 tiếng cho đến 1,5 tiếng đồng hồ cho nó nở nhiều cái bong bóng bọt á. Trời nắng thì các bạn ủ nhanh, còn trời mát thì mình ủ lâu. Bây giờ mình thấy cái thau bột của mình nó xốp lắm nè, nó xuất hiện nhiều cái bong bóng bọt li ti á, bột nó cũng nở lên nhiều nữa, vậy là được à. Cái men này thì dễ làm lắm. Mình sẽ gót qua cái ca, để một chút nữa mình cho bánh vô mình nướng cho nó dễ. Hôm nay thì mình dùng cái khuôn 4 lỗ này. Mình làm nóng rồi cái quét sơn lớp dầu, sẽ gót bột vô. Cái khuôn này mình bán nha, có cái nắp, bạn bấm vào góc trái video á, nên là mình đừng có gót đầy quá nha, không có nắp đậy á, đầy quá sợ nó khó chín. Rồi để lửa thiệt là nhỏ, mình chờ cho nó vàng từ từ á, nó lên nhiều cái lỗ khí rồi nè. Khi bánh nó vàng đều thì các bạn trở cái mặt này xuống dưới nha, cho nó chín đều á. Còn nếu các bạn không thích thì mình nướng một mặt thôi cũng được, nhưng mà phải đậy nắp, tại vì cái mặt ở bên trên nó chưa kịp chín nè. Mình nướng hai mặt cho nó vàng đều luôn. Thêm một mặt ở dưới vàng nữa là mình sẽ gấp nó ra. Nhìn ngon ha, bánh nở xốp nè, có cái màu của lá dứa nữa. Rồi sẽ lấy bánh ra, các bạn nướng cho đến hết phần bánh còn lại. Đây mình được bao nhiêu đây bánh nè các bạn, 200g bột mà ra được cái khuôn này cũng nhiều ha. Có thể kèm thêm dừa nạo lên trên, hoặc là mình ăn không vậy cũng ngon nha, tại vì trong bột cũng có nước cốt dừa đó. Mình kết hợp thêm dừa nữa thì nó béo, ăn nó giòn giòn ngon, xốp luôn, cầm lên nó nhẹ tay. Làm không có khó, không có cần nhồi bột gì hết trơn á, đơn giản chút xíu là mình đã có cái bánh ngon để thưởng thức rồi. Có độ dai nè, và bên trong bột thì nó xốp, chứ nó không có bị chai cứng nha. Bánh này để cả ngày vẫn mềm xốp ngon luôn á. Nước cốt dừa, thon thỏn cái mùi lá dứa đó. Rồi bây giờ chúc các bạn ngon miệng nha, đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại ở video ngày mai.